Làm sao để gói xì nách luôn tràn đầy thế này? Ăn xì nách đúng cách phần 3. Có một sự thật mà các bạn cũng đã biết là nhà sản xuất xì nách luôn đóng gói kích thước to hơn rất nhiều so với lượng xì nách có bên trong. Gói to đùng nhưng mở ra có chút xíu. Để hết nhàm chán với sự thật này, Mẹo sẽ bày cho bạn một cách làm cực ảo cho gói xì nách có cảm giác tràn đầy. Sau khi cắt miệng túi, ta sẽ lật ngược phần đáy vào bên trong, lật đến khi nào xì nách tràn đầy thì thôi, và khi ăn cạn ta lại tiếp tục thao tác tương tự. Làm kiểu này trông gói xì nách ngon hơn và có cảm giác ăn mãi không hết. Wow. Cách này còn có một ưu điểm là khi đặt nó xuống bàn nó sẽ đứng vững, không cần đồ đựng gì cả. Bạn hãy thử cách làm này và thể hiện cho bạn bè mình cũng xem nhé. Mẹo tin chắc là bạn sẽ nhận được những cái trầm trồ đấy. Theo dõi Mẹo để biết thêm nhiều mẹo hay nhé.